Chào mừng cô chú anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Trần Công Huỳnh. Campuchia trong những năm gần đây nổi lên với rất nhiều điểm đến thú vị. Một điều đặc biệt là những nơi đó lại rất gần Việt Nam, hoặc là gần trên biển, hoặc là gần trên đất liền. Thậm chí có những nơi còn được so sánh chẳng khác gì những địa điểm nổi tiếng ở Việt Nam. Ví dụ như Mondulkiri, nơi được xem như là Đà Lạt của Campuchia, khi nó có khí hậu mát mẻ hơn hẳn so với Phnom Penh. Trong clip lần này, xin mời cô chú anh chị cùng Huỳnh đến thăm Mondulkiri. Tới đây, nhà mình sẽ thấy được một hình ảnh đẹp về Đà Lạt xưa, được tái hiện một cách chân thật và sống động. Để có thời gian thong thả, Huỳnh và một số anh chị em có cùng đam mê xê dịch đã xuất phát đi Mondulkiri từ 4 giờ sáng. Có một điều thú vị là Mondulkiri cũng rất gần Đà Lạt thật của Việt Nam. Đây là một tỉnh nằm ở phía đông bắc của Campuchia, giáp với các tỉnh Bình Phước, Đắk Lắk, Đắk Nông của Việt Nam. Dĩ nhiên, nó chưa thể so sánh bằng Đà Lạt vì ở độ cao khoảng 800m so với mực nước biển, trong khi Đà Lạt là 1.500m. Nhưng dù sao, so với Phnom Penh nóng bức hay thành phố Hồ Chí Minh thì nó cũng là một thiên đường rồi. Trong tiếng Campuchia, thành phố Sen Monorom, thủ phủ của Mondulkiri, có nghĩa là nơi mát mẻ vui chơi, còn Mondulkiri có nghĩa là ở giữa cao nguyên. Chưa kể, Mondulkiri cũng là được người Pháp tìm ra nên nó hao hao Đà Lạt. Chỉ có điều là chưa phát triển và vẫn còn giữ nguyên nét ban sơ. Huỳnh có cảm nhận là Mondulkiri không quá nổi tiếng với người Việt ưa du lịch, bởi vì lâu nay đường đến đó không thuận lợi khi nó cách Phnom Penh hơn 400 cây. Còn nơi gần nhất để đến đây là đi qua cửa khẩu Hoa Lư Bình Phước thì cũng hơn 300 cây. Xa thế thì đối với dân thành phố như là Huỳnh thì đi Đà Lạt cho nó lành. Tuy nhiên, trong lần trải nghiệm thực tế lần này thì suy nghĩ của bản thân Huỳnh đã hoàn toàn thay đổi. Để qua được cửa khẩu, cô chú anh chị cần thỏa những yêu cầu sau đây: đi xe máy chính chủ dưới 150 cân khối, mang theo bằng lái, cà vẹt xe và passport còn hạn trên 6 tháng. Những giấy tờ Huỳnh vừa liệt kê sẽ được bộ đội biên phòng kiểm soát ở cửa khẩu Hoa Lư. Với khoảng cách hơn 300 cây, cộng thêm vào đó là đường đi rất đẹp ở hai bên từ Việt Nam tới Campuchia, và từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Sen Monorom của tỉnh Mondulkiri chỉ mất hơn 5 giờ đồng hồ chạy xe máy. Sau khi hoàn tất thủ tục nhập cảnh, xe của Huỳnh tiếp tục bon bon trên đường 76 của Campuchia khoảng vài km thôi là đã thấy ngay sự khác biệt. Đầu tiên là rừng. Rừng ở đây là rừng thứ thiệt chứ không phải là rừng trồng. Rừng ngút ngàn hai bên đường xanh ngắt. Những cây bằng lăng cao hàng chục mét thẳng tắp, thân trắng tinh lọt đầy trong góc máy camera của Huỳnh. Ấn tượng thứ hai là đường xá ở Mondulkiri chạy xe rất là sướng. Hầu như là Huỳnh không thấy có ổ gà luôn, không có trạm thu phí. Các anh police bên đây thì cũng rất là thân thiện và đường đi rất ít ô tô lớn di chuyển, nên đối với một người thích xe dịch như Huỳnh thì đây đúng là thiên đường để chạy xe. Cái thứ ba là Huỳnh ấn tượng ở Mondulkiri đó chính là đồi cỏ lau bao la và vàng rượm có một góc trời. Lác đác trên những ngọn đồi này là những ngôi nhà bé bé, chẳng khác nào là những ngôi nhà trên thảo nguyên. Dân khoái chụp ảnh, thích selfie như Huỳnh thì lại đây chỉ có mỗi tay mà bấm máy, chứ không phải chen chúc như một vài vạt cỏ lau nhỏ bé còn sót lại ở vùng ven Đà Lạt. Huỳnh bất chợt nghĩ nếu mà dựng cái lều ngủ đêm ở đây thì còn gì sướng hơn. Nhà mình có đồng ý với ý kiến này của Huỳnh không? Hãy để lại bình luận bên dưới clip nhé. Xem tới đây, cô chú anh chị đừng quên bấm đăng ký kênh, like và chia sẻ clip để kênh của Huỳnh ngày càng phát triển. Huỳnh chân thành cảm ơn. Ấn tượng thứ tư Huỳnh thấy ở Mondulkiri mà nhớ một thời đã xa ở Việt Nam, đó là sự nguyên vẹn của những ngôi làng người Phnom, người dân tộc thiểu số ở Campuchia. Người Phnom chiếm 80% dân số ở Mondulkiri. Sự nguyên vẹn không chỉ ở những ngôi nhà làm bằng gỗ mộc mạc mà cả sự hiền lành, chưa bị làn sóng du lịch quăng quật gây biến dạng. Ví dụ như là khi mà Huỳnh và đàn của mình chạy xe ngang qua những ngôi làng, những đứa trẻ có những đôi mắt to đen nhánh tràn ra nhìn ngắm những người lạ và đưa tay chỉ trỏ cười rất tươi. Theo Huỳnh, dân ưa đi người Việt có thể chưa biết nhiều, nhưng lên Google mà gõ từ Mondulkiri thì sẽ ra vài trăm ngàn kết quả chỉ trong vài giây. Phần lớn đều là những cái nhận xét, những chương trình quảng bá du lịch cho Mondulkiri bằng tiếng Anh.
Mình nghĩ đơn giản bởi vì khách Tây chắc là sẽ thích nơi này, bởi vì nơi đây còn hoang sơ, còn giữ được cái sự nguyên vẹn của văn hóa người dân tộc Phnom. Còn có một số điểm đi đẹp như là thác nước Posa hùng vĩ, đền thờ thần Tarot. Ngoài mang ý nghĩa tâm linh thì còn là một điểm ngắm hoàng hôn cực đẹp. Đỉnh Sea Forest mà hay gọi là biển rừng là một ngọn đồi có tầm nhìn view bao quanh toàn cảnh thị trấn Saint Monorom. Nếu như bạn chưa biết đi đâu vào những dịp lễ cuối năm hoặc là đầu năm mới 2024 thì hãy cân nhắc về một chuyến đi phượt đến Mondulkiri cùng bạn bè. Khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, núi rừng chập trùng, không khí trong lành yên bình của Mondulkiri sẽ cho bạn một chuyến đi thú vị, độc đáo và mang lại những cảm giác mới lạ. Vậy thì còn chần chừ gì mà chưa thực hiện ngay thôi. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu nhà mình thấy thích clip, hãy like, share clip để ủng hộ Huỳnh nha. Ngoài ra, nếu cô chú anh chị chưa hài lòng về clip, rất mong cô chú anh chị hãy để lại bình luận góp ý bên dưới. Huỳnh sẽ đọc và cố gắng điều chỉnh lại cho phù hợp. Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cả nhà bổ sung thêm một địa điểm du lịch còn rất hoang sơ và yên bình tại Campuchia. Đừng quên bấm đăng ký kênh bằng cách ấn vào hình đại diện của Huỳnh để xem thêm nhiều clip về ăn uống và du lịch mỗi tuần. Xin chào và hẹn gặp lại cô chú anh chị trong clip kỳ tới về Mondulkiri.